giờ mình sẽ tiến sang vườn cà phê đang nở hoa rất là nhiều. Mới tới nước này. Cận cảnh vườn cà phê nở hoa. Thơm quá, hoa cà phê thơm quá. Đây là cây cà phê ở Lâm Đồng. Cận cảnh hoa cà phê nè. Đây là một bụi cà phê nhỏ, cà phê tơ.